Hà Nội có cầu Long Biên, vừa dài vừa rộng bắc trên sông Hồng. Tàu xe đi lại thong dong, người người tấp nập gánh gồng ngược xuôi. Bom Ba Càng xin mến chào quý vị và các bạn. Cầu Long Biên dài 2.290m và 896m cầu dẫn gồm 19 nhịp dầm thép đặt trên 20 trụ cao hơn 40m kể cả móng và đường dây dẫn bằng đá. Cầu dành cho đường sắt đơn chạy ở giữa, hai bên là dành cho xe cơ giới và người đi bộ. Đường cho các loại xe là 2,6m và luồng đi bộ là 0,4m. Luồng giao thông của cầu theo hướng đi xuôi ở phía trái cầu chứ không phải ở bên phải như các cầu thông thường khác. Nhiều người Việt Nam đã phải bỏ mạng khi cây cầu xây dựng, như bài về lưu truyền trong dân gian đã nói: lập mưu xây được cây cầu, chế ra cái trục để mà bơm lên. Bơm hết nước đến bùn đen, người chết như dạ vẫn phải len mình vào, vỡ bơm nước lại chảy vào. Chết thì mặc chết, ai nào biết không. Cuối thế kỷ 19, sau khi hoàn thành cuộc xâm lược và áp đặt chế độ thống trị lên toàn xứ Đông Dương, thực dân Pháp bắt tay vào công cuộc khai thác thổ địa lần thứ nhất. Và để phục vụ cho mục tiêu này, năm 1897, Paul Doumer, Bộ trưởng Bộ Tài chính Pháp, được cử tới Đông Dương làm toàn quyền. Vị toàn quyền này có một ý tưởng vô cùng táo bạo, nếu không muốn nói là bất khả thi. Đó là nhất định phải thiết lập ở Bắc Kỳ một đường sắt hội tụ về Hà Nội, không chỉ nối với cảng Hải Phòng mà còn nối với Trung Kỳ và Trung Hoa. Ông có nhận định Đông Dương cần những gì để tạo nên cơ sở hạ tầng cơ bản cho một xứ sở rộng lớn, phì nhiêu và đông đúc. Một việc tôi cho là cực kỳ cấp thiết, đó là xây dựng một cây cầu lớn qua sông Hồng ở Hà Nội. Việc xây dựng cây cầu nối hai bờ sông Hồng khi đó được xem là bất khả thi, vì hai bên bờ sông cách nhau tới 1,5 km, rộng như một cửa biển, sâu hơn 20 m. Không chỉ những quan lại phong kiến An Nam mà ngay cả những quan chức Pháp cũng tỏ ra hoài nghi về ý tưởng táo bạo này. Nhưng với những lợi ích rõ rệt mà dự án này có thể đem lại, toàn quyền Doumer quyết định thực hiện bằng được công trình này. Ngày 12 tháng 9 năm 1898, viên đá đầu tiên chính thức được đặt với nghi lễ vô cùng long trọng. Hôm đó ngoài Paul Doumer còn có tướng Bichot, tổng chỉ huy quân đội Pháp ở Đông Dương, thống sứ Bắc Kỳ, khâm sứ Trung Kỳ, khâm sứ Cao Miên, giám đốc các nha sở chuyên môn, chủ tịch phòng thương mại Bắc Kỳ, Nam Kỳ, Cao Miên. Về phía các nhân vật của châu Á có tướng Tô, chỉ huy quân đội Trung Quốc ở Quảng Tây, quan phụ chính Nguyễn Trọng Hiệp, đại diện Nam Triều Nguyễn Thân và tổng đốc Thuận Khánh Trần Bá Lộc. Paul Doumer đã dùng chiếc bay bằng bạc gắn tấm biển bằng đá hoa cương đen khắc dòng chữ ngày 12 tháng 9 năm 1898 lên đầu cầu và tuyên bố công việc xây cầu bắt đầu. Các sử sách có ghi chép lại, thoạt đầu người ta tuyển người Trung Quốc nhưng họ nhanh chóng bị thợ An Nam khéo léo hơn và chịu đựng hơn gạt ra rìa. Đội quân thợ đá, thợ mộc, thợ xây rồi thợ sắt hơn 2.000 người, có lúc lên tới 3.000 người làm việc. Công nhân Việt được đưa vào những lồng sắt thả xuống lòng sông để đào móng sâu dưới lòng đất, từ đáy sông xuống sâu 25 đến 30 m, thậm chí là 33 m. Thợ làm việc liên tục trong vòng 4 giờ trong lồng khí nén, sau đó mới được thay ca khác. Viên toàn quyền Đông Dương đã phải thốt lên rằng người An Nam bé nhỏ kiên cường dưới độ sâu này không một lời kêu ca phản đối. Thực tế đã có rất nhiều người chết khi lồng sắt gặp trục trặc trong lòng đất sâu dưới đáy sông. Nhưng người này chết, người khác lại phải thay vào. Vì vậy mới có bài về truyền miệng trên. Công ty trúng thầu thiết kế là Day Pile và công ty này đã đưa ra thiết kế kiểu dầm chìa đỡ hai bên. Các thanh đỡ hình răng cưa, đỉnh cao nhất là 17 m tính từ trụ cầu. Dưới sự hướng dẫn của khoảng 40 quản đốc, kỹ sư và đốc công người Pháp, ban đêm, công trình sáng rực dưới ánh đèn của các bóng điện công suất lớn. Số đèn này cũng như các máy công cụ và các máy nén khí hoạt động như một xưởng phát điện. Việc thi công được tiến hành khẩn trương và vào tháng 11 năm 1901, cầu đặt được khối sắt vào bờ trái và chiếc cầu cạn bằng đá nối cầu với ga bị phá hẳn. Vào ngày 3 tháng 2 năm 1902, hai bờ đã chính thức được nối với nhau, chỉ còn phải san lấp khoảng vài trăm mét, một công việc chỉ cần vài ngày.
Việc xây dựng cầu cần 30.000 mét khối đá và 5.300 tấn thép, chi phí lên tới 6.200.000 đồng franc, xấp xỉ bằng dự toán. Vào một ngày đẹp trời, Paul Douimet đã có thể giới thiệu công trình tuyệt vời của khoa học kỹ nghệ Pháp với vua Thành Thái trước khi về Pháp. 8 giờ 30 sáng ngày 28 tháng 2 năm 1902, đoàn tàu hỏa rời ga mới của Hà Nội đưa vua Thành Thái, toàn quyền và đoàn tùy tùng lên tàu. Tại lối lên cầu, các quan khách an tọa trên một khán đài trang trí hoa và cờ để nghe diễn văn của Thống sứ Bắc Kỳ và của Chủ tịch Phòng Thương mại Hà Nội, Giám đốc Nha Công Chính, và bài diễn văn nào cũng ca ngợi sự vĩ đại của công trình. Theo lời của quan nhiếp chính Nguyễn Trọng Hiệp, chất trữ tình bao trùm lên cả cây cầu, vươn dài như một con rồng xanh nổi trên mặt nước, hay như một cây cầu vồng tuyệt đẹp sừng sững giữa khoảng không bao la. Và ít trau chuốt hơn, một diễn giả người Pháp mua vui viên toàn quyền bằng những câu như: Ngài, dòng sông hiện lên thật hạnh phúc và kiêu hãnh, tôi là dòng chảy của con sông đó. Con sông Hồng dữ dội đã không còn là nỗi kinh hoàng của những người nơi đây. 5 năm trước, Paul Douimet đến nơi này trên một chiếc xà lan một cách mệt mỏi. Giờ đây, trở lại nơi này, ông là người đầu tiên đi trên tuyến đường sắt xuống tận Hải Phòng. Cầu Long Biên là một trong 2 cây cầu ở Việt Nam được tổ chức lưu thông ngược chiều, có nghĩa là đi trái phần đường. Giải thích về hiện tượng lưu thông kỳ lạ này của cây cầu, nhiều người giải thích rằng ban đầu người Pháp thiết kế theo kiểu Pháp, lối đi cũng như các cây cầu bình thường khác là đi bên phải. Nhưng khi người Pháp thực hiện công cuộc khai phá thuộc địa miền Bắc, mọi sản vật, khoáng sản đều được chuyển về Mẫu Quốc theo đường cảng Hải Phòng. Các xe cơ giới khi di chuyển theo hướng đi Hải Phòng thì nặng do chứa đầy hàng hóa, trong khi lúc trở về Hà Nội thì nhẹ. Cùng với đó là do quá trình thăm dò địa chất khi thi công chưa thật tốt, nên càng ngày bên phải cầu càng phải chịu trọng tải lớn hơn là bên trái và bị nghiêng dần sang bên phải. Và để khắc phục tạm thời việc nghiêng cầu, người Pháp đã phân luồng xe chạy sang bên trái. Tuy nhiên, nhận định này đã bị bác bỏ do không có tài liệu chứng minh. Nói về thiết kế của cầu Long Biên, ban đầu, cầu Long Biên chỉ được thiết kế cho đường sắt đơn. Tuy nhiên, cho đến năm 1914, sau hơn 10 năm đưa vào sử dụng, do nhu cầu vận tải đường bộ ngày càng gia tăng nên chính quyền thuộc địa đã có ý định mở rộng thêm làn đường bộ trên cầu. Việc thi công đường ô tô hai bên cầu được bắt đầu vào năm 1922 và được khánh thành lại vào năm 1924. Theo Nghị định ngày 26 tháng 4 năm 1924 quy định, việc thông xe đường bộ trên cầu cùng với thể lệ giao thông trên cầu quy định 2 làn đường bộ bên đường xe lửa trên cầu Long Biên là đường một chiều. Đối với các phương tiện đi theo chiều Gia Lâm, Hà Nội thì bắt buộc phải đi làn đường bên phía thượng nguồn. Còn các phương tiện đi theo chiều ngược lại là chiều Hà Nội Gia Lâm thì sẽ phải đi làn đường bên phía hạ nguồn. Và đối với người đi bộ thì chỉ được đi trên vỉa hè, hướng đi ngược lại so với các phương tiện. Những vấn đề bất cập bắt đầu được ghi nhận vào năm 1926 khi đã có nhiều vụ tai nạn xảy ra ở khu vực đường dẫn lên cầu. Theo đó, việc các phương tiện phải đi theo hướng xuống cầu trước kia, tức là lối lên cầu hiện nay, ở phía đường Trần Nhật Duật rất dễ gây xung đột với các làn xe di chuyển phía dưới, rất dễ gây tai nạn. Sở Công Chính và Công sứ Bắc Kỳ đã nhiều lần đề xuất phương án thay đổi chiều di chuyển để giảm thiểu tai nạn, giúp xóa bỏ điểm đen giao thông. Tuy nhiên, phải tới tận năm 1953, một cuộc thảo luận nghiêm túc đã diễn ra bàn thảo về giao thông trên cầu Long Biên để ban hành về thể lệ giao thông mới trên cầu. Sau cuộc họp ngày 7 tháng 10 năm 1953, Nghị định được ban hành quy định về chiều di chuyển ngược lại so với trước đó, tức là đi về phía bên trái so với đường ray tàu hỏa. Trong chiến dịch Sấm Rền năm 1965 đến năm 1968, cầu Long Biên bị máy bay Mỹ ném bom 10 lần, hỏng 7 nhịp và 4 trụ lớn. Và trong chiến dịch Linebacker 2 của không lực Hoa Kỳ năm 1972, cầu Long Biên một lần nữa bị ném bom 4 lần
phá hủy 1.500 mét cầu và 2 trụ lớn bị cắt đứt. Để bảo vệ cầu, Bộ đội Công binh và Phòng không Việt Nam đã xây dựng 2 trận địa pháo phòng không cao 11,5 mét trên bãi cát nổi giữa sông Hồng, hay còn gọi là bãi giữa, để vẫn có thể bắn máy bay Mỹ cho dù lũ có ở mức cao nhất đi chăng nữa. Bộ đội Phòng không Việt Nam dùng máy bay trực thăng, cẩu pháo, khí tài chiếm lĩnh trận địa. Ngoài ra còn có lực lượng phòng không hải quân gồm các tàu tuần tiễu tham gia bảo vệ cầu. Các nhịp của cầu bị bom đánh sập đã được thay bằng các dầm bán vĩnh cửu có khẩu độ ngắn đặt trên các trụ mới. Lịch sử sử dụng cầu Long Biên đã chứng kiến các điểm cao trên thành cầu trở thành ụ pháo cao xạ chống máy bay Mỹ trong thời gian chiến tranh. Trong những năm kháng chiến chống Mỹ từ năm 1965 đến năm 1967, các lực lượng vũ trang của Quân đội Nhân dân Việt Nam đã bảo vệ cầu Long Biên như thả bóng hơi, tạo sương mù của lực lượng bộ đội hóa học đối với máy bay Mỹ. Đặc biệt là các tiểu đội cao xạ 12,7 ly và 14,5 ly đã anh dũng cắm chốt tử thủ trên các đỉnh cao nhất của cầu để bắn vào các phi đội F4 của Mỹ ném bom phá cầu. Hàng ngày, các anh đã trực chiến 24/24, ăn ở sinh hoạt tại chỗ, được đồng đội tiếp tế cơm nước từ dưới kéo lên. Đó là một chiều tháng 8 năm 1967, khi người dân Hà Nội đang tấp nập qua lại trên cầu Long Biên thì các tốp máy bay Mỹ bất ngờ ập đến đánh phá các trận địa phòng không bảo vệ. Kiên cường bắn trả nhưng các nhịp cầu 14, 15, 16 đã trúng bom và có nhịp bị đổ hoàn toàn. Các phần thi thể bắn tung tóe trên mặt cầu chưa bị sập, có xác người thì bị hất tung xuống lòng sông đang chảy xiết giữa mùa mưa lũ. Cho đến bây giờ, nhà Hà Nội học Nguyễn Vinh Phúc vẫn không thể nguôi kỷ niệm chiến tranh đau buồn này. Ông kể lại, trong các nạn nhân dân thường chết vì bom trên cầu Long Biên, có một cô học trò giỏi của tôi. Ông dưng kể tiếp, cô học trò ấy tên Hồng Thúy, đang học lớp 10 thì phải đi sơ tán. Buổi chiều hôm ấy, cô đạp xe hơn 20 km về thăm nhà ở Hà Nội. Nhưng mới đến giữa cầu Long Biên thì máy bay Mỹ ập đến trút bom. Gia đình chờ mãi không thấy Hồng Thúy, phải tất tả đi tìm. Khi họ chạy đến cầu Long Biên thì chỉ còn chiếc xe đạp nát bét vương máu đỏ đang nằm chỏng trơ trên một nhịp cầu chưa bị sập. Kể từ những ngày tháng khốc liệt đó, đã hơn 40 năm trôi qua, trên cầu Long Biên, trong cảnh yên bình, hầu như người Hà Nội lớn tuổi nào cũng ít nhiều có kỷ niệm bi hùng về cây cầu sắt cổ kính bắc qua con sông Hồng này. Thời chống Pháp, cầu Long Biên đã lặng lẽ chứng kiến biết bao người Việt yêu nước phải lên đoạn đầu đài, rồi sự lớn mạnh của Việt Minh cho đến ngày đoàn quân hào hùng nhịp bước trên cầu về tiếp quản thủ đô. Rồi trong cuộc chiến chống Mỹ, cây cầu lại minh chứng cho thấy đạn bom không thể làm gục ngã ý chí con người. Sang thời Bình, do giao thông ngày một tăng trong thập kỷ 90, cầu Long Biên được sử dụng chỉ cho tàu hỏa, xe đạp và người đi bộ. Việt Nam đã xây dựng thêm cầu Trương Dương nằm trong mục tiêu đáp ứng nhu cầu đi lại và để phát triển kinh tế, xã hội, đô thị và hai bên bờ sông Hồng Hà Nội. Cuối năm 2005, xe máy được phép đi qua cầu Long Biên để giảm việc ùn tắc giao thông cho cầu Trương Dương. Đến năm 2002, Bộ Giao thông Vận tải đã phê duyệt thông qua dự án gia cố sửa chữa cầu Long Biên giai đoạn 2 với tổng vốn đầu tư là 94,66 tỷ đồng nhằm mục tiêu đảm bảo an toàn khai thác đến năm 2010. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video. Nếu quý vị và các bạn thích video này, hãy ấn nút like phía bên dưới để ủng hộ kênh. Ngoài ra, các bạn có thể cân nhắc đăng ký kênh để đón xem những video tiếp theo. Xin chân thành cảm ơn.